Đau cổ vai và tê tai là bệnh gì? Thường liên quan đến 3 bệnh lý cùng một lúc. Thứ nhất là thần kinh ở cổ bị chèn ép. Mình sẽ đau ở vùng cổ, vai. Hội chứng thứ hai, hội chứng lối thoát ngực, có nghĩa là thần kinh bị chèn ép ở lối thoát ngực trên bờ vai của mình, thì mình cũng sẽ bị đau vai. Tiếng Mỹ gọi là thoracic outlet syndrome. Thứ ba là hội chứng ống cổ tai, có nghĩa là thần kinh ở giữa ống cổ tai của mình sẽ bị chèn ép. Tiếng Mỹ gọi là carpal tunnel syndrome. Thì hôm nay chúng tôi sẽ nói về hội chứng ống cổ tai. Hội chứng ống cổ tai là do thần kinh giữa bị chèn ép ở vùng cổ tai. Thần kinh giữa này bị dây thần kinh ngang của cổ tai chèn ép khi nó đi qua dưới sợi dây chằng này, làm cho bàn tay của các bạn sẽ bị đau, ngón tay sẽ bị tê và dần dần bàn tay của các bạn sẽ yếu đi. Nguyên nhân thì có rất là nhiều nguyên nhân khác nhau, trong đó có nguyên nhân nghề nghiệp rất thường gặp ở những người làm văn phòng, những người làm nhà hàng. Bàn tay liên tục duy trì ở một tư thế cố định nào đó trong một thời gian dài. Phụ nữ có nguy cơ mắc bệnh ống cổ tai nhiều hơn là nam, gấp 3 lần. Tại vì điều này dễ hiểu thôi, là tại vì ống cổ tai của phụ nữ thường nhỏ hơn ống cổ tai của nam giới, nên dễ bị gây chèn ép ở dây thần kinh, ở cơ bắp của cổ tai. Triệu chứng điển hình là hội chứng ống cổ tai là đau tai, tê buốt như kim châm ở các ngón tay do thần kinh bị chèn ép. Với những người bị cảm thấy là bệnh nhẹ, nhưng mà khi bị bệnh nặng hơn thì mình sẽ cảm thấy đau nhức, tê cứng và yếu đi. Triệu chứng này có thể xảy ra ở cả hai tay, nhưng cũng có thể nặng hơn ở những cái tay, và thường bị hơn ở những cái tay thuận với của mình. Cách điều trị thì các bạn có thể sử dụng thuốc giảm đau, không cần toa của bác sĩ, để mà giúp cho giảm viêm những vùng xung quanh của các dây thần kinh bị chận. Các bạn cũng có thể dùng thêm vitamin B12. Nhưng mà quan trọng là các bạn phải thường xuyên tập thể dục, nhất là những bài tập tốt cổ tay của mình. Chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn sau đây. Cách khắc phục hội chứng ống cổ tai: thứ nhất là các bạn phải nghỉ ngơi khi làm việc, công việc mà lặp đi lặp lại nhiều lần. Cho dù bạn đang làm một công việc nhẹ nhàng như đánh máy, chơi guitar, điện thoại, bạn cũng nên ngừng lại, thay đổi tư thế, hoặc là sau 1-2 tiếng bạn cũng dành ra một chút thời gian để tập các cổ tay, để cải thiện máu lưu thông cho đến những bộ phận này. Giờ các bạn có thể đeo nẹp ở cổ tay, các bạn có thể mua ở những nhà thuốc, thì để giữ cho cổ tay thẳng, làm giảm đi cái áp lực đè lên sợi dây thần kinh của các bạn. Thì thường là xảy ra ở ban đêm, các bạn có thể đeo, các bạn ngủ để cho các bạn dễ chịu hơn. Nhưng mà các bạn cũng có thể lấy một cái băng keo điện dán chung quanh cái cổ tay của các bạn, để những ngón tay của bạn tự nhiên hơn, thì các bạn sẽ cảm thấy dễ chịu hơn. Nếu phải làm những công việc mà lặp đi lặp lại hàng ngày thì các bạn cũng có thể đeo dây nẹp để giữ cổ tay các bạn, nhưng nên nhớ là khoảng 1-2 tiếng thì các bạn phải mở ra để tập cổ tay của các bạn. 3 bước quan trọng các bạn nên làm mỗi ngày khi các bạn bị bệnh xương khớp ở ống cổ tay. Thứ nhất là các bạn phải tập thể dục, mở các ống cổ tay của các bạn ra. Chúng tôi sẽ có video sau đây cho các bạn. Thứ hai, sau khi các bạn tập hết những động tác của những cái ống ở ống cổ tay cũng như những ngón tay của các bạn xong, thì các bạn phải giống như tôi nói là cạo gió, nhưng thật ra các bạn cũng massage, làm thư giãn những cái cơ bắp ống cổ tay, những cái cơ bắp dưới cánh tay dưới và cái bàn tay của các bạn. Khi các bạn làm xong những động tác thư giãn cơ bắp xong, các bạn phải sử dụng đá không phải là nóng, có nghĩa là sử dụng lạnh. Các bạn để vào 15-20 phút để mà tránh viêm khớp của các bạn. Sau đây là các bạn theo dõi những cái video sau đây, chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn rõ ràng hơn. Chúc các bạn thành công.